Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái chủ đề tuy là nó đã cũ rồi nhưng mà luôn luôn được sự quan tâm của tất cả quý vị, đặc biệt là các bạn trẻ. Chủ đề mà hôm nay chúng ta muốn bàn luận đó là mụn trứng cá. Thì quý vị đã biết là mụn trứng cá là một cái tình trạng viêm nang lông tuyến bã với những cái tổn thương hết sức là nghiêm trọng, và đặc biệt là nó lại nằm ở trên cái khuôn mặt của chúng ta. Chính vì vậy mà nó để lại nhiều những cái hậu quả không những về mặt thể chất mà còn về tinh thần của tất cả quý vị nữa. Và những cái tổn thương nó có nhiều dạng, có thể là u cục, cái sần nó sùi lên, hay là những cái mụn trứng cá dạng mủ, hay là bởi một cái thể loại nhẹ hơn, đó là những cái mụn đầu đen mà quý vị thường thấy. Thì cái bệnh này nó thường xuất hiện ở cái tuổi trẻ, đặc biệt là các bạn mới lớn ở cái tuổi dậy thì. Và nó có thể kéo dài cho tới những năm 30-40 tuổi. Cá biệt nó có những cái trường hợp mà nó kéo dài cho tới giai đoạn trưởng thành lớn tuổi rồi nó vẫn còn bị, với những cái đợt tái phát rất là nhiều lần, và nó để lại cái di chứng hết sức là nặng nề. Và cái mụn trứng cá này nếu mà mình không có được điều trị kịp thời thì nó để lại những cái hậu quả như là sẹo hết sức là nghiêm trọng, và nó ảnh hưởng tới không những là về thể chất của quý vị mà nó còn ảnh hưởng tới tâm lý của từng người, đặc biệt là các bạn trẻ, các bạn mới lớn thì cái hậu quả nó còn tai hại về mặt tâm lý nữa. Các bạn tự ti, mặc cảm, các bạn có thể là ngại giao tiếp với cái thế giới bên ngoài vì những cái hậu quả mà cái mụn trứng cá này nó để lại. Thì quý vị thấy là như ở trên màn hình đó, là những cái tổn thương mà cái mụn trứng cá nó để lại, ờ, rất là nhiều những cái hình thái tổn thương khác nhau, và nó xảy ra ở mọi giới. Thì ở đây là một cái dạng mụn trứng cá mà xảy ra ở một bạn nữ rất là nặng nề trên cái khuôn mặt của một cái bạn này. Và đây là cái dạng mụn trứng cá của một bạn nam giới, cũng là gây ra những cái tổn thương hết sức là nặng nề. Đây là một cái dạng mà trứng cá bọc, quý vị thấy không? Nó sưng lên và nó làm mủ ra, nó có những cái dấu hiệu của sự nhiễm trùng. Và cái mụn trứng cá này nó để lại những cái di chứng như là sẹo lồi, sẹo lõm, hết sức là tai hại, quý vị thấy. Thì đối với lại cái mụn trứng cá này thì nếu mà mình nói hết một cái chuyên đề này trong một video clip thì cái thời lượng nó không cho phép, cho nên chúng ta tạm thời chia ra làm những cái phần nhỏ. Thì hôm nay cái phần đầu tiên, cái phần 1 này, tôi sẽ nói về các cái cấu trúc của da, các cái thành phần ở trong cái da của chúng ta. Và những cái phần tiếp theo thì chúng ta sẽ nói về cái cơ chế hình thành mụn trứng cá, cũng như là các cái biện pháp để chúng ta điều trị cái mụn trứng cá đó. Thì hôm nay là cái phần đầu tiên, thì chúng ta nghiên cứu xem coi là cái da nó được cấu tạo như thế nào. Thì trên màn hình quý vị đã thấy rồi, da người đó là một cái lớp vỏ bọc ở bên ngoài cơ thể của chúng ta, và nó là một cái cơ quan lớn nhất ở trong cơ thể, trong cái bộ phận vỏ bọc ở bên ngoài. Và người ta nghiên cứu, người ta thấy là khi mà mình trải cái diện tích da ra hết ở trên cái bề mặt á, trên cái mặt phẳng, thì người ta thấy rằng da nó có một cái diện tích rộng lớn thứ hai trong cơ thể, chỉ sau cái diện tích của ruột non thôi. Và đối với một người trưởng thành thì trung bình da nó có cái diện tích khoảng 1,5 cho đến 2 mét vuông. Đó là với cái người trung bình. Và độ dày của da thì nó cũng tùy thuộc vào vị trí ở trên cơ thể. Lấy ví dụ như da ở lòng bàn tay, bàn chân thì nó dày hơn là da ở những cái mặt trong của cánh tay, cẳng tay thì nó mỏng hơn. Hay là da của nam giới thì nó dày hơn da của nữ giới. Hay là người già thì nó dày hơn là người trẻ. Và người ta thấy rằng trung bình á, thì da của nam, cái mặt cẳng
mặt trong của cẳng tay á, của nam giới thì nó khoảng 1,3 mm, và ở nữ giới thì nó chỉ khoảng 1,2 mm thôi. Và trên một cái inch da này đó thì một inch nó tương đương với 6,5 cm vuông. Một cái thiết diện cắt ngang như thế này thì người ta thấy nó có chứa khoảng 650 cái tuyến mồ hôi, khoảng 20 cái mạch máu lớn nhỏ, và nó có tới 60.000 cái tế bào melanocyte, và hơn 1.000 cái đầu mút dây thần kinh. Cho nên là trong cái da của chúng ta nó có chứa rất là nhiều các cái thành phần quan trọng. Và tới đây thì tôi cũng mở ngoặt để cho quý vị thấy một cái sự trùng hợp hết sức là thú vị, là các cái nhà nghiên cứu người ta thấy rằng cái da của con người mình á, nó có những cái đặc tính sinh lý, những cái đặc tính giải phẫu, kể cả một số hệ thống miễn dịch nữa, nó trùng hợp với lại một số các cái loài động vật có vú khác, và đặc biệt là heo. Quý vị thấy là người ta nghiên cứu trên cái da heo thì người ta thấy là cái độ dày của biểu bì, rồi các cái tuyến nang lông, rồi các cái sợi collagen, các cái chất đàn hồi ở da người và da heo nó hết sức là tương tự như nhau. Kể cả một số các cái yếu tố lý hóa khác nó cũng tương tự như nhau. Và các cái nhà nghiên cứu của Illinois University thì người ta tiến hành, người ta nghiên cứu cái bản đồ DNA của hai loài, tức là loài người và heo, thì người ta thấy rằng nó có 173 cái vị trí ở trên cái chuỗi gen của heo và người, nó có cái sự tương đồng. Và chính vì nó có cái sự tương đồng đó mà người ta mở ra một cái hướng nghiên cứu một số các cái bệnh ở trên người mà người ta có thể là nghiên cứu trực tiếp ở trên các cái tế bào của heo. Ví dụ như là một cái bệnh gọi là cái chứng huyết khối động mạch, thì người ta thấy rằng ở trên cái gen của con heo nó có một số các cái gen nó trùng hợp với cái gen mà gây ra cái chứng huyết khối động mạch ở người, hay là những cái tế bào ung thư và một số bệnh lý khác nữa. Thì người ta mới mở ra một cái hướng mới trong cái công cuộc mà tìm kiếm những cái giải pháp để nghiên cứu điều trị bệnh cho người dựa trên cái chuỗi DNA của heo. Thì quý vị thấy đó là một cái nghiên cứu hết sức là thú vị mà có khi chúng ta hôm nay chúng ta mới có thể là lần đầu tiên nghe, phải không ạ? Và quý vị thấy là cũng mở ngoặt thêm một chút nữa là cho quý vị biết là người Hồi giáo quý vị, là đặc biệt là họ không ăn thịt heo. Và không phải là họ không ăn thịt heo vì là họ thờ con heo hay gì, không phải như vậy quý vị, mà họ không ăn thịt heo bởi vì cái quan niệm của cái văn hóa của người Hồi giáo đó, họ coi heo là một cái vật dơ bẩn, cho nên là họ không có ăn. Và cái trong cái kinh Koran của Hồi giáo thì họ dành cả một chương để mà người ta nói về những cái động vật nào được ăn, động vật nào không được ăn. Và một trong những cái loại động vật mà không được ăn đó thì có con heo, người Hồi giáo người ta không ăn. Còn các cái loại động vật khác được ăn như là heo, như là xin lỗi quý vị, gà rồi dê cừu thì người ta ăn thì người ta cũng phải tiến hành xử lý và người ta chế biến theo cái nghi thức halal, tức là một cái chuẩn của người Hồi giáo. Thì người ta khi mà người ta tiến hành, người ta làm thịt một cái loại động vật nào đó thì người ta phải có một cái người trưởng thành, cái người đó phải là người Hồi giáo hoặc là người Do Thái, và cái người đó phải có một cái hiểu biết về luật lệ halal, tức là cái luật lệ mà để mà xử lý những cái động vật để cho người Hồi giáo ăn sử dụng. Thì người ta tất cả đều hướng tới một cái nền văn hóa ẩm thực hết sức là nhân văn. Người ta xử lý một cái loại động vật để người ta ăn thịt thì người ta không được làm cho nó đau đớn trước khi nó chết. Người ta không có làm cho nó sợ hãi trước khi nó chết nữa. Điển hình là người ta không có được mài dao
trước mặt cái con vật mà người ta định làm thịt. Người ta cũng không có cho những cái con vật cùng đồng loại với nó thấy người ta làm thịt cái con vật đó. Thì tất cả những cái việc đó để cho quý vị thấy rằng người ta hướng tới một cái nét văn hóa ẩm thực hết sức là nhân văn. Và mới ngày hôm qua đây thôi thì tổng thống của Hàn Quốc cũng đưa ra một cái gợi ý là sắp tới đây sẽ có đề xuất cái đạo luật là không có cho ăn thịt chó ở bên Hàn Quốc. Thì Việt Nam mình cũng vậy, năm ngoái quý vị thấy cũng ồn ào lên với những cái đề xuất là cấm ăn thịt chó đó, bởi vì người ta quan niệm là chó là cái động vật mà rất là gần gũi, thân thiện với con người, rất là trung thành với con người. Thì người ta đề xuất những cái biện pháp để bảo vệ các cái loài động vật đó bằng cách là không cấm, không có được ăn thịt. Thì đây cũng còn là một cái đề tài gây nhiều tranh cãi, nhưng mà tất cả những cái việc đó đều hướng tới một cái nền văn hóa ẩm thực hết sức là nhân văn. Thì mở ngoặt một chút để cho quý vị có một cái khái niệm về da, giữa da người và những cái loại da của động vật có vú khác, và đặc biệt là ở heo nó có cái sự tương đồng như vậy. Thì tiếp theo đây chúng ta trở lại cái cấu trúc của da. Thì trên một cái thiết diện cắt ngang vậy đó thì người ta thấy là từ ngoài vào trong hay là từ trên xuống, thì người ta thấy là da nó được cấu tạo bởi 3 lớp. Nó gồm có lớp biểu bì, hay là còn gọi là lớp thượng bì, lớp trung bì và lớp hạ bì. Thì quý vị nhìn thấy trên màn hình thì thấy đó là một cái lát cắt ngang của một cái lớp da. Thì việc đầu tiên thì mình nói về cái lớp thượng bì trước. Quý vị chờ để cho màn hình nó chạy lên cái lớp thượng bì. Lớp thượng bì hay còn gọi là lớp biểu bì, quý vị nhìn ở trên màn hình. Thì cái lớp thượng bì là cái lớp ngoài cùng của da mà chúng ta có thể sờ thấy được bằng mắt thường. Và nó có cái lớp thượng bì này, nó có một cái độ mỏng hết sức là mỏng, nó chỉ khoảng 0,2 mm thôi, tùy từng vùng nha quý vị. Ở da bằng tay, bằng chân thì nó có thể là nó dày hơn, và da ở vùng quanh mắt thì nó mỏng nhất. Cho nên là khi mà mình lớn tuổi một chút thì quý vị thấy là cái ở khóe mắt của chúng ta nó có rất nhiều những cái vết nhăn theo tuổi tác, người ta gọi là những cái nếp nhăn lằn chân chim đó quý vị. Và cái lớp thượng bì này thì nó có cái nhiệm vụ là nó bảo vệ cơ thể mình chống cái sự xâm nhập của vật lạ vào, như là nhiệt độ, như là hóa chất, khói bụi hay là virus, vi khuẩn nó xâm nhập vào. Ngoài ra cái lớp thượng bì này nó còn có nhiệm vụ là nó tổng hợp cái vitamin D từ ánh nắng mặt trời, và nó ngăn chặn các cái tia cực tím xâm nhập vào cơ thể của chúng ta. Và ngoài ra thì nó còn quy định cái màu da của từng sắc tộc nữa. Thì đó là cái lớp thượng bì. Thì trên cái lớp thượng bì này, người ta dưới cái kính hiển vi điện tử thì người ta thấy là nó gồm có 4 thành phần ở trong cái lớp thượng bì này. Nó gồm có lớp sừng, lớp hạt, lớp gai và lớp đáy. Riêng đối với lòng bàn tay, bằng chân thì nó có thêm một lớp nữa gọi là lớp sáng hay là lớp bóng. Thì ở đây chúng ta chỉ đề cập tới 4 lớp là lớp sừng, lớp hạt, lớp gai, lớp đáy thôi. Lớp bóng thì chúng ta, bởi vì nó rất ít, nó chỉ có ở lòng bàn tay, bằng chân thôi, thì chúng ta không có đề cập ở đây. Và đầu tiên là chúng ta đi nghiên cứu cái lớp sừng này. Lớp sừng là cái lớp trên cùng. Thì quý vị thấy là cái lớp sừng là cái lớp mà bị sừng hóa rồi, nó nằm sát ở bên ngoài. Nó là những thực chất của nó là những cái lớp tế bào chết. Nó không có cái cấu trúc tế bào ở bên trong nữa, và nó chỉ là những cái mô chết nó xếp chồng lên nhau, nó tạo thành cái bức tường nó bảo vệ da. Đặc biệt là nó là lớp sừng, cho nên là nó có thể chống thấm nước vào trong cơ thể con người, cũng như là nó ngăn cản cái quá trình thoát hơi nước ra. Và cái lớp sừng này nó rất là mỏng, cho nên là nó chỉ bảo vệ da ở cái mức độ tương đối thôi. Và theo chu kỳ thì người ta thấy rằng nó cứ khoảng chừng 10 cho đến 30 ngày thì cái lớp sừng này nó sẽ được chóc ra, nó sẽ rớt ra bên ngoài, và nó sẽ trở thành cái tế bào chết. Cho nên là khi mà
mình tắm mình kỳ ra mình thấy là nó có hờm hay có lớp đen lớp gát ra nên chảy ra ngoài, quý vị thấy không? Mình mới nói là ủa sao mà mình sạch sẽ vậy mà mình cứ tắm là nó cứ còn ra hờm hoài, là cái lớp tế bào chết này. Và chính vì cái lớp tế bào chết là nó là một cái lớp sừng và nó thay đổi liên tục theo thời gian như vậy, theo cái chu kỳ như vậy, cho nên là trong cái quá trình mà mình chăm sóc da thì quý vị là thấy là có một cái khâu rất quan trọng là tẩy cái lớp tế bào chết này đi. Thực ra là mình tẩy cái lớp sừng này đi, và khi mà mình tẩy được cái lớp tế bào già cỗi này đi rồi đó thì da nó sẽ thông thoáng sạch, và khi mà mình sử dụng mỹ phẩm thì nó mới thấm sâu, dễ dàng thấm sâu xuống cái lớp bên dưới này, nó mới có tác dụng được quý vị. Sau lớp sừng là tới lớp hạt. Thì lớp hạt này là những cái gồm những cái hạt nhỏ, nó vô số những cái hạt nhỏ này, và các cái hạt nhỏ này nè là nó là cái lớp để mà nó chuẩn bị, nó thay thế cho các cái lớp sừng ở bên trên. Sau một cái thời gian khoảng 10 cho tới 30 ngày nó chóc lớp sừng đi thì cái lớp hạt này nó được nâng lên để nó thế chỗ nó sẽ trở thành cái lớp sừng, thay thế cái lớp sừng nó được chóc đi ở bên ngoài. Và ngoài cái lớp sừng này thì nó, ngoài cái lớp tế bào hạt này, cái lớp hạt này thì nó còn có các cái lớp lipid rất là mỏng. Cái lớp lipid này nó làm cho da mình nó được mềm mại hơn, và quý vị thấy là ở trẻ con thì cái lớp lipid này nó nhiều, cho nên da của trẻ lúc nào nó cũng mịn màng, không quý vị. Rồi cái lớp ở giữa nước là cái lớp thứ ba là cái lớp gai. Lớp gai này là cái lớp dày nhất ở như trong cái lớp thượng bì, và nó có liên hệ mật thiết với lại cái lớp hạt và cái lớp đáy. Thì cái chức năng của nó thì nó chỉ cứ là như là một cái phần đệm thôi. Tới cái lớp quan trọng nhất là cái lớp đáy quý vị. Cái lớp đáy này là cái lớp trong cùng của thượng bì, và nó là một cái nơi mà sản xuất các cái tế bào mới liên tục. Cho nên là cái lớp thượng bì này nếu mà có tổn thương thì nó có khả năng tái tạo các cái tế bào mới. Chính vì vậy mà khi mà nó tổn thương thì thường là nó không có để lại sẹo quý vị. Cái lớp mà biểu bì này, cái lớp thượng bì này nó ít có để, không, thường là nếu mà nó tổn thương tới cái lớp này thôi, lớp đáy thôi, thì thường là nó sẽ được phục hồi, bởi vì nó liên tục sinh ra những cái tế bào mới. Trong cái lớp tế bào đáy này nó còn chứa rất là nhiều các cái sắc tố melanin, và chính cái melanin này nó quy định cái màu da của mỗi người. Thì quý vị thấy là mà trên thế giới mình có những cái màu da sáng, màu da vàng, màu da sậm hơn, thì các cái màu da nó đều quyết định bởi những cái hạt melanin này. Nhưng mà cái số lượng của nó, rồi cái kích thước của các cái hạt sắc tố này thì nó quy định cái màu sậm hay màu sáng. Nếu mà cái hạt nó kích thước nó lớn, cái thể tích nó tăng cao, nó nhiều hơn, thì cái màu da của cái người đó nó sẽ có cái màu sậm hơn quý vị. Đó là cái lớp thượng bì. Còn cái kế tiếp là cái lớp trung bì. Thì cái lớp trung bì này nó có hai cái thành phần quan trọng nhất, đó là lớp nhú và lớp lưới. Thì quý vị biết là cái lớp nhú đó thì nó tùy từng vùng, nó có thể có tồn tại và cũng có thể nó không tồn tại. Nên cái lớp nhú này thì tạm thời chúng ta cũng không có nghiên cứu sâu về cái lớp nhú này, bởi vì mình chỉ là tìm hiểu những cái kiến thức cơ bản về da để cho chúng ta chăm sóc da cho tốt hơn thôi. Và cái quan trọng nhất là cái lớp lưới quý vị. Cái lớp lưới thực chất của nó là những cái lớp bó sợi keo elastin, những cái sợi lưới, sợi đàn hồi mà quý vị hay nghe người ta gọi là cái collagen, cái sợi collagen. Thì cái ở người trẻ thì các cái bó sợi này nó liên kết với nhau rất là chặt chẽ, cho nên là da của những người trẻ thường là săn chắc, sáng hơn, săn chắc hơn, không có bị chảy xệ. Nhưng mà càng lớn tuổi lên thì cái lượng collagen này nó sẽ giảm sút xuống. Người ta thấy rằng mỗi một năm thì cái lượng collagen ở trong da của một người trưởng thành nó mất đi khoảng 1%. Và chính vì nó mất cái lớp collagen, mất những cái sợi đàn hồi này đi, cho nên là da mình nó mới chảy xệ xuống, nó dễ bị lão hóa là như vậy. Và ngoài ra thì cái lớp lưới ở bên dưới nó còn có rất nhiều các cái tuyến, như là tuyến mồ hôi, tuyến nang lông, rồi các cái
tuyến bã và rất nhiều thần kinh mạch máu ở dưới cái lớp lưới này. Cái lớp trung bì này thì đặc biệt là nó không có khả năng tái tạo tế bào mới, cho nên là nếu mà mình bị thương, bị chấn thương mà cái tổn thương đó nó nằm sâu xuống dưới cái lớp trung bì này rồi thì thường là nó để lại sẹo quý vị. Cho nên trong cái quá trình mình chăm sóc da, mình hết sức là cẩn thận, mình tránh những cái làm cho nó tổn thương vào cái lớp trung bì này, vì cái lớp trung bì này nó không có khả năng tái tạo những tế bào mới. Và lớp trung bì này thì nó có hai cái thành tố rất là quan trọng, đó là tuyến bã và nang lông. Thì quý vị biết là nang lông thì nó có hai cái thành tố nang lông, cũng có một cái loại thứ nhất là nang lông dài và lông tơ. Thì nang lông dài điển hình đây là như là tóc, râu và một số các cái vị trí nó có cái tuyến nang lông dài. Thì những cái tuyến nang lông dài này, cái tuyến bã mà nó nằm ở bên dưới cái nang lông dài, đây là cái nang lông dài đây quý vị, cái tuyến bã ở dưới, nó phát triển rất là ít, và thường là những cái chất bã nó tiết ra thì nó theo cái cấu trúc, cái ống tuyến nó thoát ra bên ngoài luôn. Chính vì vậy mà chúng ta thấy là nó ít có khi nào nó bị viêm cái tuyến nang lông dài này lắm, và nó cũng chẳng có thấy có mụn trứng cá ở cái tuyến nang lông dài. Còn lại là cái nang lông tơ. Nang lông tơ thì nó có khắp trên cơ thể của chúng ta, đặc biệt ở trên mặt nó có rất nhiều những cái nang lông tơ. Và cái nang lông tơ này thì nó rất là nhỏ, nhưng mà nó lại cái tuyến bã ở trong cái nang lông tơ đó thì nó lại rất là lớn. Và chính vì nó lớn như vậy, nó dễ bị ứ động các cái chất tiết ở trong đó, và nó làm cho dễ bị viêm nhiễm, gây ra cái bệnh trứng cá. Quý vị thấy thường là trên mặt chúng ta, nhất là những cái em nhỏ, cái nang lông tơ của nó rất là nhiều, mình rờ thấy mình hết trơn. Và chính cái nang lông tơ này nó lại gây ra cái trứng cá nhiều nhất, do cái tuyến bã nó lớn hơn là nang lông dài. Đó là tuyến bã quý vị. Và tuyến bã này đó thì nó không có ở trong lòng bàn tay, lòng bàn chân nha quý vị. Và cái chất bã, chất mà nó tiết ra thì nó thường là nó đổ theo cái ống tiết để nó ra bề mặt ngoài da. Tuyến bã này cũng nhắc lại cho quý vị biết là tuyến bã này là một cái tuyến toàn hủy, tức là khi mà các cái chất bã nó được tiết ra, nó tích tụ ở như cái tuyến bên dưới da, và nó được thoát ra bên ngoài bề mặt da một cách hoàn toàn, không bao giờ để lại một cái chất bã nào ở trong, nó gọi là toàn hủy quý vị. Và cái tuyến bã này nó còn chịu ảnh hưởng rất nhiều bởi các cái yếu tố nội sinh, như là các cái hormone sinh dục, đặc biệt là cái hormone sinh dục nam. Ngoài ra nó còn phụ thuộc vào những cái yếu tố khác như là di truyền, hoặc là như những cái yếu tố tác động kích thích ở bên ngoài, như chúng ta ăn uống những chất kích thích, nó có thể là làm tăng sinh những cái chất tiết của tuyến bã này ra, nó làm cho chúng ta sinh ra những cái mụn trứng cá. Và cái chất bã này thực ra nó là một chất vô khuẩn quý vị, nó không phải là nhiễm trùng, không phải là mình nói là nó là cái mầm mống để gây ra mụn trứng cá rồi mình ghét nó, nhưng mà không phải. Nó có tác dụng là nó làm cho giữ ẩm cái bề mặt của da, và nó giúp cho cái lớp sừng ở bên trên da của chúng ta được mềm mại hơn, và nó còn giữ cái độ ẩm của da của chúng ta, tránh những cái tiếp xúc lý hóa không có lợi từ bên ngoài nó xâm nhập vào. Đó là chúng ta vừa nói tới những cái tuyến bã, tuyến nang lông ở như trong da. Và cuối cùng thì cái lớp hạ bì. Cái lớp hạ bì ở trong da đó thì thực ra nó là một cái lớp mỡ thôi. Nó có một ít mô liên kết các cái mạch máu ở trong đó, các cái sợi dây thần kinh. Và cái lớp hạ bì này nó đóng vai trò như là một cái lớp đệm ở bên dưới da. Nó làm cho da của chúng ta đỡ bị tổn thương khi mà có những cái tác động từ bên ngoài vào. Thì chính cái lớp hạ bì này, cái lớp mô mỡ này, nó như một cái tấm đệm để nó đỡ cho cái làn da chúng ta khỏi bị những cái chấn thương ở bên ngoài. Và cái lớp mỡ này, cái lớp hạ bì này nó dày mỏng cũng khác nhau, ở nam khác với ở nữ.
và ở trẻ nhỏ thì nó khác với lại người lớn. Ở nữ thì thường là nó cái lớp mỡ, lớp hạ bì này nó dày hơn, cho nên là cái da của phụ nữ thì nó cũng được mềm mại hơn. Và ờ, đó là ba cái thành phần của da, thì lớp thượng bì, lớp trung bì và lớp hạ bì. Thì hôm nay trong cái phạm vi thời lượng cho phép của video clip này, chúng ta chỉ nói tới cái cấu trúc của da thôi. Còn lại cái phần sau chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về cái cơ chế hình thành mụn trứng cá, cũng như là các cái biện pháp chúng ta xử lý để chúng ta điều trị mụn trứng cá một cách hiệu quả nhất. Thì nếu mà quý vị mà quan tâm tới cái đề tài này thì xin quý vị cho một like, subscribe, và quý vị ấn vào cái góc chuông ở bên phải màn hình để quý vị theo dõi những cái video clip mà chúng tôi sẽ ra được kịp thời để phục vụ quý vị trong cái đề tài mà chúng ta nghiên cứu về mụn trứng cá này. Xin kính chào quý vị.